Trong thời buổi ở khu vực Đông Nam Á, chúng ta thấy Thái Lan có xung đột, Campuchia có xung đột, thậm chí ngồi ở Lào còn bị bom rơi đạn lạc, thì chúng ta càng tự tin khẳng định Việt Nam là một trong những quốc gia an toàn nhất ở Đông Nam Á, thậm chí là còn được xếp hạng cao ở trên thế giới. Trong mắt nhiều người khách nước ngoài, Việt Nam là một quốc gia rất an toàn. Súng, vũ khí gây sát thương đều bị cấm. Điều khiến họ lo lắng chỉ là tai nạn xe máy và ô nhiễm tiếng ồn từ loại phương tiện này. Vậy tại sao chúng ta có thể tự tin khẳng định Việt Nam an toàn? Trước tiên, chúng ta an toàn vì chúng ta có hòa bình. Nếu mà bạn đi ra đường ở đâu đó, Thái Lan, Campuchia, Iran, Iraq, thậm chí ở Mỹ, ở Israel, bạn có nguy cơ gặp những phần tử không tiện nêu tên nhưng ai cũng biết là gì. Bạn đọc báo thấy ngay cả khu vực Bắc Âu nổi tiếng thịnh vượng thì thi thoảng vẫn có những vụ khiến cả thế giới phải rúng động. Chỗ nào có chiến tranh, chỗ đó không an toàn. Và Việt Nam thì không có chiến tranh, Việt Nam có hòa bình. Chúng ta có một vị trí đặc biệt, một vị trí mà ai cũng thèm khát, nhưng chúng ta cũng rất khéo léo trong việc giữ gìn hòa bình. Dù thế giới có căng thẳng, Việt Nam luôn chọn cách ngoại giao thông minh, tránh xa những cuộc xung đột và chiến tranh. Điều này giúp đất nước ta ổn định, không bị cuốn vào làn ranh chiến tranh như một số nơi khác. Chúng ta hiểu chiến tranh khốc liệt như thế nào, và kể từ khi có hòa bình thì Việt Nam đã nỗ lực để gìn giữ hòa bình. Chính sự ổn định này là nền tảng cho sự an toàn mà chúng ta sẽ nói đến trong câu chuyện ngày hôm nay. Ngoài ra, Việt Nam còn có một xã hội rất gắn bó với nhau. Từ những làng quê yên bình ở đồng bằng, nơi bà con tối lửa tắt đèn, đến những khu phố nhộn nhịp ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh, người Việt luôn sống với tinh thần cộng đồng rất lớn. Bạn có bao giờ thấy cảnh một cô bán phở, một bà bán trà đá ở góc đường gọi bạn bằng con hay là bằng cháu hay chưa? Chính văn hóa gần gũi ấy giúp cho Việt Nam ít xảy ra những chuyện phạm tội. Người dân ở Việt Nam giúp đỡ lẫn nhau và giúp cho cuộc sống trở nên ấm áp, an toàn hơn. Nhưng ở Việt Nam cũng có những mặt trái. Với những bãi biển đẹp, những vịnh, những phố, Việt Nam là thiên đường du lịch. Nhưng bão lũ, sạt lở ở miền Trung vẫn diễn ra, hay là xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long cũng là những thử thách lớn. Nhưng thật may là Việt Nam đã luôn làm rất tốt trong việc ứng phó với thiên tai, từ cảnh báo sớm đến xây đập chống lũ, nên những rủi ro này được kiểm soát khá ổn. Nghe đến đây thì có lẽ nhiều bạn sẽ nói, an toàn ở đây là tự sướng, là tự người Việt Nam cảm thấy thế, chứ thực ra không phải như vậy. Vậy thì chúng ta sẽ có những con số để chứng minh cho sự an toàn của Việt Nam. Đây là những con số được đánh giá bởi các tổ chức ở nước ngoài chứ không phải người Việt Nam tự bịa ra. Đầu tiên hãy nói về chỉ số hòa bình toàn cầu của năm 2025 do Viện Kinh tế và Hòa bình công bố. Trong bảng xếp hạng này, Việt Nam đứng thứ 38 trên số những quốc gia và vùng lãnh thổ được chấm điểm. Việt Nam thuộc nhóm những quốc gia rất an toàn. Và trong khu vực Đông Nam Á, chúng ta đứng thứ 3 sau Singapore và Malaysia. So với những nước như là Thái Lan, Indonesia, Philippines, Campuchia, thậm chí cả Lào thì Việt Nam vượt xa về mức độ an toàn. Tiếp theo có một chỉ số nữa để đánh giá được gọi là chỉ số trật tự và pháp luật. Chỉ số này đo cảm giác an toàn của người dân và du khách dựa trên những câu hỏi. Ví dụ, bạn có cảm thấy an tâm khi đi bộ vào buổi tối hay không? Bạn có tin tưởng vào cảnh sát hay không? Kết quả là Việt Nam đạt 92 trên 100 điểm, đứng thứ 7 thế giới và đứng cao bậc nhất ở khu vực châu Á. Nghĩa là từ Hà Nội, Đà Nẵng đến thành phố Hồ Chí Minh, bạn có thể đi bộ đêm khuya mà không phải lo lắng quá nhiều. So với những nước Đông Nam Á khác thì Singapore thậm chí chỉ đạt khoảng 90 điểm, Malaysia 85 điểm, còn Thái Lan và Indonesia thấp hơn khá nhiều. Việt Nam đang là 92 điểm. Về tội phạm thì Việt Nam thực sự là một điểm sáng. Tỷ lệ tội phạm làm chết người ở Việt Nam chỉ khoảng 1,5 trên 100.000 dân, thấp hơn nhiều so với mức trung bình trên thế giới là 6 trên 100.000 dân. Những vụ cướp có vũ khí hay tấn công ngoài đường phố cũng rất hiếm. Nếu bạn là du khách, điều cần lo lắng nhất có lẽ là chỉ bị đính giá cao khi mua đồ ở chợ hoặc thi thoảng gặp mấy anh taxi hét giá. Nhưng chỉ cần cẩn thận một chút là mọi thứ sẽ ổn. Bây giờ hãy đặt Việt Nam lên bàn cân với những nước Đông Nam Á để xem tại sao Việt Nam lại nổi bật về sự an toàn. Chúng ta sẽ đi qua một số ví dụ điển hình. Đầu tiên là Singapore, ngôi sao sáng của Đông Nam Á. Singapore đứng hạng 6 thế giới trong bảng xếp hạng chỉ số hòa bình toàn cầu. Nước này gần như là không có tội phạm, luật pháp rất nghiêm, đường phố thì sạch bong kiên kít. Nhưng Singapore rất nhỏ, chỉ có khoảng 6 triệu dân, tức là chỉ bằng một nửa của thành phố Hồ Chí Minh, thậm chí là chưa bằng một nửa thành phố Hồ Chí Minh, nên kiểm soát an ninh dễ hơn nhiều. Việt Nam với hơn 100 triệu dân vẫn giữ được mức an toàn cao thì đúng là chúng ta đang làm rất tốt. Tiếp theo là Malaysia, hạng 13 thế giới. Malaysia cũng rất ổn định với văn hóa đa dạng và những thành phố hiện đại như là Kuala Lumpur. Nhưng ở một số khu vực như là các khu chợ đông đúc, tội phạm vặt như là móc túi cũng xảy ra và điều này thì không hiếm ở Malaysia.
Việt Nam có lợi thế là một cộng đồng thân thiện và cảm giác an toàn ban đêm tốt hơn so với Malaysia. Rồi đến Thái Lan, một điểm đến du lịch siêu nổi tiếng với Bangkok sôi động và những bãi biển ở Phuket. Nhưng Thái Lan chỉ xếp hạng 86 thế giới do từng có bất ổn chính trị như là biểu tình, đảo chính, với bây giờ là xung đột biên giới với cả Campuchia. Du khách ở Thái Lan cũng cần phải cẩn thận, đặc biệt ở những khu đông người. Indonesia với dân số hơn 270 triệu người đứng hạng 49 thế giới. Jakarta hay là Bali là những điểm đến tuyệt vời nhưng tội phạm vặt ở đây cũng rất là phổ biến. Thêm vào đó, nguy cơ khủng bố ở một số khu vực vẫn là vấn đề. Việt Nam không có mối đe dọa khủng bố nên an toàn hơn hẳn. Philippines đứng tận hạng 105 thế giới, gặp quá nhiều thách thức. Ở đây bất ổn, một số nơi đòi ly khai, một số khu vực thì có vấn đề an ninh. So với Việt Nam, Philippines kém an toàn hơn nhiều, đặc biệt là với du khách. Cuối cùng là Lào và Campuchia. Lào đứng hạng 47, khá yên bình nhưng cơ sở hạ tầng kém phát triển nên việc đảm bảo an ninh không đồng đều. Còn Campuchia là hạng 87, vẫn còn những vấn đề tội phạm vặt ở Phnom Penh hay là Siem Reap. Việt Nam vượt cả hai nước này nhờ hạ tầng tốt hơn và lực lượng an ninh hiệu quả. Như vậy là với thứ hạng 41 trên bảng xếp hạng của chỉ số hòa bình toàn cầu thì Việt Nam ở khu vực Đông Nam Á cần phải nhắc lại, chỉ có Singapore và Malaysia là có thứ hạng tốt hơn chúng ta mà thôi. Nhưng cần lưu ý rằng Việt Nam chúng ta có quy mô dân số vượt trội hơn nên chúng ta vẫn là một điểm đến cực kỳ an toàn. Vậy điều gì giúp Việt Nam trở thành một nơi an toàn như vậy? Chúng ta một lần nữa cùng tổng hợp lại, trước hết là ổn định chính trị. Việt Nam giữ được sự bình yên trong nhiều thập kỷ, không có biểu tình, không có xung đột. Trong khi một số nước như Thái Lan, Myanmar bất ổn, Việt Nam luôn là một nơi rất yên bình. Chính sách ngoại giao khéo léo giúp Việt Nam tránh xa những cuộc chiến quốc tế. Tiếp theo là cộng đồng thân thiện. Người Việt có một văn hóa đặc biệt, luôn sẵn sàng giúp đỡ nhau. Ở làng quê, bạn sẽ thấy người ta sống như một gia đình lớn. Ở thành phố, dù nhịp sống nhanh hơn, nhưng bạn vẫn có thể bắt gặp những nụ cười từ những người rất bình thường ở ngoài đường. Chính tinh thần này giúp làm giảm những hành vi tội phạm và giúp xã hội trở nên an toàn hơn. Lực lượng an ninh cũng đóng một vai trò lớn. Cảnh sát, công an Việt Nam hoạt động rất tích cực, đặc biệt ở các khu du lịch. Bạn sẽ thấy những anh công an đứng ở mọi góc phố hay những đội tuần tra ban đêm. Về du lịch, Việt Nam đã đầu tư mạnh mẽ để trở thành một điểm đến thân thiện. Những thành phố lớn đã được thiết kế với đèn đường sáng sủa, biển báo rõ ràng, hướng dẫn viên nhiệt tình. Thậm chí những quán ăn đường phố mở đến khuya cũng góp phần làm đường phố luôn nhộn nhịp và giảm nguy cơ tội phạm. Nhưng không có nơi nào là tuyệt đối. Việt Nam cũng có những thử thách riêng. Một trong những vấn đề lớn nhất là thiên tai. Với vị trí ở vùng nhiệt đới gió mùa, Việt Nam thường xuyên phải đối mặt với bão lũ, đặc biệt là ở khu vực miền Trung. Mùa mưa có thể mang đến những cơn bão lớn. Ngoài ra, sạt lở đất ở những tỉnh miền núi hay là xâm nhập mặn ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng là một vấn đề cần chú ý. Tuy vậy, Việt Nam vẫn đang làm rất tốt trong việc ứng phó. Chúng ta có hệ thống cảnh báo sớm, xây đập chống lũ và hỗ trợ người dân nhanh chóng. So với Philippines chẳng hạn, nơi bão thường gây ra thiệt hại, thì Việt Nam có khả năng ứng phó tốt hơn nhờ cơ sở hạ tầng hiện đại. Ngoài thiên tai còn có một vấn đề nhỏ khác, đó là tội phạm vặt như là móc túi có thể xảy ra ở những khu chợ đông đúc. Nhưng nói thật là điều này thì ở nước nào cũng có, bạn sang châu Âu thì nó thậm chí còn nhiều hơn. Và chỉ cần bạn để ý đến túi xách hay điện thoại thì mọi chuyện sẽ ổn. Tai nạn giao thông cũng là một điểm cần chú ý vì xe máy ở những đô thị như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thì cực kỳ đông, cực kỳ nhiều. Nếu đi bộ dùng những phương tiện khác thì phải cẩn thận đi qua đường, mọi thứ sẽ ổn. Vậy là chúng ta đã đi qua một cái hành trình rất là dài, từ địa lý, từ những cái con số minh họa cho đến những câu chuyện thực tế. Việt Nam an toàn nhờ ổn định chính trị, người dân thân thiện, lực lượng an ninh hiệu quả và sự phát triển của du lịch. Trong Đông Nam Á, Việt Nam chỉ đứng sau Singapore và Malaysia và vượt xa nhiều nước khác. Dù thiên tai là một thách thức, Việt Nam vẫn làm rất tốt trong việc giữ cho đất nước bình yên. Nếu bạn là một người nước ngoài, bạn tìm một nơi để du lịch, để sinh sống hay là để muốn khám phá, thì Việt Nam là một lựa chọn tuyệt vời. Từ những con phố tuyệt đẹp, những quán ăn rất ngon, những bãi biển xanh mướt, bạn sẽ cảm thấy luôn được chào đón và được an toàn ở khắp mọi nơi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.